Please welcome Executive Vice President of Columbia Global, Wafa El Sadr, and the General Secretary and President of the Socialist Republic of Vietnam, His Excellency, Dr. To Lam. Well, good morning, and please be seated. Good morning, everyone, and welcome to this World Leaders Forum event. We are gathered today in this wonderful space in Low Library to hear from His Excellency, the General Secretary and President of the Socialist Republic of Vietnam, To Lam. Your Excellency, welcome to Columbia University. I'd like to start by recognizing our moderator for today's discussion, and that's Columbia Professor Linh Hang Nguyen, and she is the director of the Weatherhead East Asian Institute at Columbia, which is co-sponsoring this World Leaders Forum event today. To all of you who have joined us today, particularly students, as well as faculty, staff, and guests, welcome to you as well. Now, let me start by saying a few words about World Leaders Forum. This series has a long history at Columbia. The World Leaders Forum was founded by Columbia President Emeritus Lee Bollinger about 2 decades ago. And the goal was to bring world leaders to our campuses to engage directly with the members of our community, especially our students. Over the past 20 years, more than 300 world leaders have spoken at this series. So this tradition continues today. Now this week, in addition to our distinguished speaker today, we will welcome the Prime Ministers of Nepal and Norway, the President of Chile, and the Secretary General of the African Continental Free Trade Area. Just this past Saturday, we welcomed the President of Malawi, the Prime Minister of Haiti, and the First Lady of Brazil, who participated in a most interesting event focused on food and humanity. As a university that is committed to dialogue and committed to debate, intellectual inquiry, and engagement with the world, we are proud that so many distinguished leaders from around the world continue to honor us with their presence at our university year after year. Now, in this space today sit first-year students who recently graduated from high school, as well as advanced doctoral students who are preparing to defend their dissertations. Some of them come from New York, born and raised in this city. Others come from all over the United States, and also many come from every corner of the world, including Vietnam. Your Excellency, by joining us today, you are taking part in a long-standing tradition established to further our mission at Columbia, to teach, to learn, to advance knowledge, and contribute to finding solutions to global challenges. And what unites this audience is the shared commitment to this mission. With that, I am pleased to turn the program over to His Excellency. Following his remarks, Professor Nguyen will join him in a moderated conversation. And as always, this will be followed by a question and answer session with our students. Now I invite Your Excellency to come to the podium, and we look forward to your words and wisdom. Thank you. Kính thưa bà Angela Winter, Hiệu trưởng Trường Đại học Columbia. Thưa bà Anne Nevogo, Phó trợ lý Tổng thống, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia về mạng và công nghệ mới nổi. Thưa các giáo sư, giảng viên, các vị khách quý và các bạn sinh viên thân mến. Trước hết, tôi xin cảm ơn lãnh đạo
Trường Đại học Columbia đã mời tôi phát biểu tại Diễn đàn Lãnh đạo Thế giới dịp tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự Thượng đỉnh tương lai và khóa 79 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại New York và kết hợp làm việc tại Hoa Kỳ. Hẳn các bạn cũng rất tự hào về Đại học Columbia, ngôi trường với bề dày lịch sử 270 năm và là một trong những cái nôi giáo dục hàng đầu của Mỹ, đã đào tạo lên những người đã góp phần làm thay đổi trong tương lai. Trong đó có tới 4 Tổng thống Hoa Kỳ, 2 Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, có 103 người đã đoạt giải Nobel và nhiều nhà khoa học lỗi lạc khác. Tôi được biết nhiều cựu sinh viên Đại học Columbia hiện nay đang giữ các cương vị lãnh đạo quản lý cấp cao tại Việt Nam. Hôm nay cũng có mặt tại đây. Tôi đánh giá cao sự đóng góp của Đại học Columbia vào việc thúc đẩy sự phát triển của Việt Nam cũng như là quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Đây là thời điểm không thể phù hợp hơn để chia sẻ với các bạn về con đường đi tới của Việt Nam, quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ và tầm nhìn cho kỷ nguyên mới. Với Việt Nam, đây là giai đoạn khởi điểm hết sức quan trọng để thực hiện mục tiêu trở thành nước phát triển vào giữa thế kỷ này. Với quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, chúng ta đang hướng tới mốc kỷ niệm 30 năm bình thường hóa quan hệ và 50 năm kết thúc chiến tranh ở Việt Nam vào năm sau, năm 2025. Trong khi đó, thế giới đang bước vào một kỷ nguyên mới được định hình bởi những thay đổi lớn lao, vừa mang tính chu kỳ, cấu trúc, vừa có những đột phá chưa từng có dưới tác động của cuộc cách mạng khoa học và công nghệ, nhất là trí tuệ nhân tạo và công nghệ số. Thưa các quý vị và các bạn, sau gần 80 năm độc lập, gần 40 năm đổi mới, dưới sự lãnh đạo toàn diện của Đảng Cộng sản Việt Nam, đang đứng trước khởi điểm lịch sử mới, kỷ nguyên vươn mình của dân tộc Việt Nam. Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của công cuộc đổi mới là tiền đề để dân tộc Việt Nam tin tưởng vào tương lai ở phía trước. Những thành tựu to lớn mà chúng tôi đạt được bắt nguồn từ con đường đúng đắn mà Việt Nam đã lựa chọn dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Với nỗ lực và quyết tâm của toàn dân tộc Việt Nam, vượt qua nhiều khó khăn, thử thách, từ một đất nước thân phận nô lệ bị chiến tranh tàn phá, Việt Nam đã giành lại độc lập và ngày nay đã khẳng định là một nền kinh tế phát triển năng động. Quy mô của nền kinh tế và thương mại lần lượt ở top 40 và 20 trên thế giới. Nền kinh tế năm 2023 đã tăng 96 lần so với năm 1986 và là một điểm sáng được Liên Hiệp Quốc ghi nhận trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ. Từ chỗ bị bao vây cấm vận, Việt Nam ngày nay đã có quan hệ ngoại giao với 194 quốc gia, có quan hệ đối tác chiến lược của đối tác toàn diện với 30 nước, trong đó có tất cả các nước lớn và toàn bộ 5 nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Là thành viên tích cực của ASEAN và hơn 70 tổ chức, khu vực và quốc tế, có quan hệ với 224 thị trường tại các châu lục. Với tinh thần độc lập và tâm thế tự lực, tự cường, tự tin và tự hào dân tộc, toàn thể hơn 100 triệu người Việt Nam và hơn 6 triệu đồng bào Việt Nam ở nước ngoài quyết tâm thực hiện hóa mục tiêu Chủ tịch Hồ Chí Minh hằng mong mỏi là xây dựng nước Việt Nam đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Sánh vai với các cường quốc Nam châu, trong kỷ nguyên mới, ưu tiên hàng đầu của Việt Nam là thực hiện thành công 2 mục tiêu 100 năm mà Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 13 đã đề ra để xây dựng một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Con đường phát triển của Việt Nam không thể tách rời xu thế chung của thế giới và nền văn minh của nhân loại. Truyền thống của người Việt Nam là giàu vì bạn. Chúng tôi không thể thực hiện các mục tiêu cao cả nói trên nếu thiếu sự đoàn kết quốc tế trong sáng, sự ủng hộ quý báu và hợp tác hiệu quả của cộng đồng quốc tế. Thành công của chúng tôi là thành công của các bạn. Chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới, mở cửa hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng. Việt Nam tiếp tục là điểm đến ổn định, tin cậy và hấp dẫn
của các nhà đầu tư, của doanh nghiệp và du khách nước ngoài. Con đường để Việt Nam vượt qua bẫy thu nhập trung bình là đổi mới sáng tạo, huy động sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đồng thời kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại. Chúng ta đang sống trong một thế giới thay đổi nhanh chóng, nhưng với Việt Nam có một điều kiện không thay đổi. Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, chúng tôi tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, là bạn, là đối tác tin cậy, là thành viên tích cực có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế. Chúng tôi cho rằng không thể có phát triển nếu không có hòa bình. Vì vậy, kế thừa truyền thống hòa bình, hòa hiếu, lấy trí nhân thay cường bạo của dân tộc Việt Nam sẽ kiên trì chính sách quốc phòng 4.0, ủng hộ mạnh mẽ việc giải quyết các tranh chấp bất đồng bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở hiến chương của Liên Hiệp Quốc, luật pháp quốc tế, phản đối các hành động đơn phương, chính trị cường quyền, sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế. Thời gian qua, Việt Nam đã khẳng định trách nhiệm của mình đối với công việc chung của cộng đồng quốc tế bằng những đóng góp tích cực, chủ động. Việt Nam đã được Liên Hiệp Quốc coi là một trong những quốc gia đi đầu trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững. Mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức, song Việt Nam cam kết thực hiện mục tiêu phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Trong 10 năm qua, sự có mặt của các binh sĩ gìn giữ hòa bình của Việt Nam tại các phái bộ của Liên Hợp Quốc đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp ở một số nước châu Phi, không chỉ góp phần gìn giữ hòa bình, an ninh quốc tế mà còn hỗ trợ người dân sở tại trong đời sống hàng ngày. Nhân đây, tôi cảm ơn và đánh giá cao các đối tác Hoa Kỳ đã dành cho Việt Nam sự hợp tác, hỗ trợ hiệu quả trong việc thực hiện các cam kết quốc tế quan trọng của mình. Với thế và lực mới, Việt Nam quyết tâm thực hiện hiệu quả ngoại giao thời đại mới, sẵn sàng đóng góp trách nhiệm một cách chủ động, tích cực hơn vào nền chính trị thế giới, kinh tế toàn cầu và nền văn minh nhân loại. Đặc biệt, chúng tôi sẽ cùng với các bạn bè, đối tác chung tay giải quyết các thách thức toàn cầu cấp bách như biến đổi khí hậu, an ninh lương thực, an ninh y tế, an ninh nguồn nước, v.v. và thúc đẩy xây dựng một trật tự quốc tế công bằng, bình đẳng dựa trên các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hiệp Quốc và luật pháp quốc tế. Thưa các giáo sư và các bạn sinh viên thân mến, trong một thế giới đầy bất ổn với nhiều xung đột cục bộ, chúng ta lại càng thấy rõ ý nghĩa của thiện chí hợp tác, nền tảng để đưa Việt Nam và Hoa Kỳ từ cựu thù thành đối tác chiến lược toàn diện như ngày hôm nay. Gần 80 năm trước, trong bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trích những lời bất hủ từ tuyên ngôn độc lập 1776 của Hoa Kỳ về sự bình đẳng và các quyền sống, quyền tự do, quyền được mưu cầu hạnh phúc. Ngay từ những ngày đầu lập quốc, chỉ trong 2 năm, từ năm 1945 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết 8 bức thư và điện cho Tổng thống Harry Truman khẳng định Việt Nam mong muốn hợp tác đầy đủ với Hoa Kỳ. Cũng xin thưa với các giáo sư và các bạn là trong cuộc đời của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có 50 năm liền viết nhiều bức thư cho nhân dân Mỹ, cho những người yêu chuộng hòa bình, cho các cái chính giới, cho các nhà lãnh đạo, cho các bộ trưởng và Tổng thống Hoa Kỳ để mong muốn có một cái thiết lập quan hệ ngoại giao với Hoa Kỳ. Bức thư đầu tiên là Chủ tịch Hồ Chí Minh viết năm 1919 và trước khi qua đời có 9 ngày thì Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng viết một bức thư cho Tổng thống Hoa Kỳ ở cái thời điểm đó. Đây là một cái khát vọng hòa bình, phát triển và cũng là cái nhu cầu phát triển quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Do những khúc quanh của lịch sử, phải mất 50 sau đó, Việt Nam và Hoa Kỳ mới bình thường hóa quan hệ. Nhưng ít ai cũng có thể hình dung được những bước tiến kỳ diệu của quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ trong gần 30 năm qua. Từ cựu thù, hai nước đã trở thành đối tác toàn diện và nay là đối tác chiến lược toàn diện. Đấy, những cái ngày tháng 9 này thì
chúng tôi có mặt ở đây cũng cùng với Hoa Kỳ để kỷ niệm 1 năm cái ngày chúng ta cũng thiết lập cái quan hệ đối tác chiến lược toàn diện năm 2023, tháng 9 năm 2023 nhân dịp Tổng thống Mỹ Biden có chuyến thăm tới Việt Nam. Thế và sang năm 2025, Việt Nam và Hoa Kỳ cũng sẽ lại tổ chức kỷ niệm 30 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và cũng là thiết lập quan hệ đối tác toàn diện cũng đến nay cũng đã được hơn 10 năm. Từ khi bình thường hóa quan hệ, nhiều lãnh đạo Việt Nam đã thăm Hoa Kỳ, đặc biệt là chuyến thăm lịch sử của cố Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 7 năm 2015. Đồng thời, tất cả các Tổng thống Hoa Kỳ từ sau khi bình thường hóa quan hệ đều đến thăm Việt Nam. Và gần đây nhất là chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden tháng 9 năm 2003. Hợp tác trên tất cả các lĩnh vực từ chính trị, ngoại giao đến kinh tế, thương mại, quốc phòng, an ninh, khắc phục hậu quả chiến tranh, giáo dục, đào tạo, giao lưu nhân dân trong xử lý những vấn đề khu vực của toàn cầu như biến đổi khí hậu, chống khủng bố, tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc đều đạt được những cái bước tiến quan trọng và thực chất. Đặc biệt, giao lưu nhân dân và hợp tác giáo dục đào tạo ngày càng sôi động. Hiện đã có khoảng 30.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hoa Kỳ, trong đó có các bạn sinh viên tại Đại học Columbia cũng có mặt tại đây hôm nay. Để quan hệ hai nước bước sang trang mới và phát triển tốt đẹp như ngày hôm nay, yếu tố quan trọng nhất là truyền thống nhân ái, vị tha của dân tộc, là sự lãnh đạo tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam với tầm nhìn trí tuệ, quyết tâm và bản lĩnh để đưa đất nước Việt Nam hội nhập vào dòng chảy quốc tế. Bên cạnh đó, phải kể đến nhiều bạn bè, đối tác Hoa Kỳ như Tổng thống Bill Clinton, các Tổng thống kế nhiệm, các Thượng nghị sĩ John McCain, John Kerry, Patrick Leahy cùng nhiều người khác. Đặc biệt, tôi đánh giá cao sự ủng hộ của lưỡng đảng mạnh mẽ ở Hoa Kỳ đối với quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ. Đây là một trong những nền tảng quan trọng để đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước chúng ta ngày càng đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững, thực chất hơn trong thời gian tới. Thưa các giáo sư và các bạn sinh viên thân mến, việc nâng cấp quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững có nghĩa rằng mối quan hệ đó không chỉ phục vụ thiết thực lợi ích cho nhân dân hai nước chúng ta mà còn đóng góp tích cực vào hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương và trên phạm vi toàn thế giới. Từ con đường đi tới của dân tộc Việt Nam và câu chuyện thành công của quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, tôi xin chia sẻ đôi điều về tầm nhìn để xây dựng một tương lai chung tốt đẹp hơn cho nhân loại. Thứ nhất là phải khẳng định và đề cao vai trò của tinh thần hàn gắn, tôn trọng và hiểu biết lẫn nhau. Quan hệ hai nước có được như ngày hôm nay là bởi vì Việt Nam và Hoa Kỳ đã không ngừng thúc đẩy cái quá trình hàn gắn, hiểu biết lẫn nhau và tôn trọng các lợi ích chính đáng của nhau, trong đó có tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau là quan trọng nhất. Với truyền thống nhân văn, hòa hiếu, khoan dung của dân tộc Việt Nam, chúng tôi đã rất chủ động trong các bước đi để hàn gắn chiến tranh. Ngay cả khi hai nước chưa bình thường hóa quan hệ, Việt Nam vẫn đơn phương tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh trong suốt 15 năm trước khi Hoa Kỳ bắt đầu phối hợp với Việt Nam. Hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh đã trở thành nền tảng để hai bên hàn gắn tiến tới bình thường hóa, xây dựng lòng tin và làm sâu sắc cho quan hệ hai nước. Đây sẽ vẫn là những lĩnh vực hợp tác hết sức quan trọng giữa hai nước trong nhiều năm tới, bởi hậu quả chiến tranh vẫn còn rất nặng nề, đặc biệt là đối với Việt Nam. Từ bài học trên, tôi cho rằng để có một mối quan hệ phát triển, các bên cần phải đẩy mạnh nghiên cứu về lịch sử, văn hóa, con người, hệ thống chính trị, kinh tế xã hội của nhau. Do đó, tôi đánh giá cao chương trình Việt Nam học của Đại học Columbia và việc ký thỏa thuận hợp tác giữa trường và của Đại học Vin của Việt Nam. Nhìn rộng ra, tôi cho rằng nếu các quốc gia hiểu, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau, cùng nhau xây dựng lòng tin thì thế giới thêm hòa bình, bớt xung đột. Trong thời đại khoa học công nghệ, chúng ta có thể tranh thủ những phương thức mới như nền tảng và công cụ số để thúc đẩy sự kết nối rộng rãi và hiểu biết sâu sắc hơn giữa các dân tộc trên
trên phạm vi toàn thế giới. Thứ hai, phải coi trọng và thúc đẩy văn hóa đối thoại, nhìn nhận một cách thẳng thắn, dẫu chúng ta đã đạt được những bước tiến lớn trong quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ, vẫn còn một số khác biệt về quan điểm nhất định về vấn đề quyền của con người trong các lĩnh vực kinh tế, chính trị, xã hội và tôn giáo. Nhưng điều quan trọng là chúng ta đã chọn đối thoại thay cho đối đầu. Không những vậy, chúng ta còn đối thoại trên tinh thần cởi mở, thẳng thắn và xây dựng. Tôi tin tưởng mạnh mẽ rằng nếu các quốc gia đang có xung đột, tranh chấp thúc đẩy tìm các giải pháp hòa bình thông qua đối thoại trên cơ sở luật pháp quốc tế, thì mọi vấn đề dù phức tạp đến mấy cũng có hướng để giải quyết. Đối thoại cần trở thành cách thức hành xử phổ biến và là công cụ hữu ích và quan trọng hàng đầu cho nền văn minh của chúng ta cũng trên phạm vi toàn thế giới. Thứ ba, phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất đối với cộng đồng quốc tế. Vượt lên trên khuôn khổ song phương, hợp tác Việt Nam-Hoa Kỳ đã dần mang tầm khu vực và toàn cầu, nhất là trong ứng phó với biến đổi khí hậu, chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt, chống khủng bố, gìn giữ hòa bình, Liên Hiệp Quốc và kể cả an ninh mạng. Qua đó đã góp phần ngày càng tích cực vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương và trên phạm vi toàn thế giới. Trong bối cảnh nhiều biến động như hiện nay, tôi cho rằng trước hết các nước cần phải có trách nhiệm trong quan hệ với nhau cũng như với hòa bình, hợp tác và phát triển trên thế giới. Cạnh tranh địa chiến lược là thực tế nhưng xung đột không phải là tất yếu. Cũng như các thành viên ASEAN và các nước khác ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Việt Nam mong các nước cùng nêu cao trách nhiệm đối với tương lai và nền văn minh nhân loại, đóng góp nhiều hơn vào duy trì hòa bình, ổn định, thịnh vượng, hợp tác, thượng tôn pháp luật và chủ nghĩa đa phương. Thứ tư, luôn đặt nhân dân ở vị trí trung tâm. Quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ có được như ngày hôm nay là bởi hai bên đều hành động theo lợi ích của người dân, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước. Trong xây dựng và phát triển đất nước, Việt Nam tiếp tục nêu cao lý tưởng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và các vị lãnh đạo lập quốc của Hoa Kỳ cùng chia sẻ là xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân. Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử mà Việt Nam đạt được sau gần 100 năm lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, trong đó có gần 40 năm đổi mới, cũng bởi Đảng luôn lấy việc phục vụ nhân dân làm kim chỉ nam và là mục tiêu phấn đấu, luôn trung thành vô hạn với lợi ích của Tổ quốc, của nhân dân làm lên lịch sử. Đó là tư tưởng văn minh, đó là giá trị phổ quát chung của cộng đồng quốc tế. Chúng ta thấy ASEAN và Liên Hiệp Quốc đều có tôn chỉ lấy người dân làm trung tâm. Thứ năm là đoàn kết và hướng về tương lai. Trong bối cảnh thế giới đang trong thời kỳ thay đổi có tính thời đại, nhân loại cần có tầm nhìn xa và sự đoàn kết hơn bao giờ hết. Không một quốc gia đơn lẻ nào dù mạnh đến đâu có thể một mình để xử lý được những vấn đề chung của thời đại. Đó là cách tiếp cận và định hướng mà Hội nghị Thượng đỉnh tương lai của Liên Hợp Quốc đã nêu rõ. Phương châm của Việt Nam là gác lại quá khứ, hướng tới tương lai. Chúng tôi không quên quá khứ, nhưng không để quá khứ trở thành gánh nặng cản trở sự phát triển của hiện tại và tương lai. Điều này vừa kết tinh từ truyền thống nhân văn của dân tộc Việt Nam, vừa phản ảnh lối ứng xử đã trở thành bản sắc trong đường lối đối ngoại của chúng tôi. Tôi tin tưởng rằng với cách tiếp cận và đề cao đoàn kết quốc tế, hướng về tương lai cũng như câu chuyện thành công của quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, thế giới sẽ biến những điều không thể thành có thể, tiếp tục xây dựng một nền văn minh bền vững tiến bộ cho toàn nhân loại. Thưa các giáo sư và các bạn sinh viên thân mến, sau gần 30 năm bình thường hóa, quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ đã có những bước tiến mạnh mẽ vượt ngoài khả năng tưởng tượng của cả những người lạc quan nhất. Trong 30 năm tới, với tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai mà cố Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh, tôi tin tưởng sâu sắc rằng quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác, phát triển bền vững sẽ còn vươn tới những tầm cao mới. Tuyên bố chung Việt Nam-Hoa Kỳ năm 2023 cũng đã xác định rõ 10 trụ cột hợp tác toàn diện và quan trọng
Nhiệm vụ của chúng ta là quyết tâm thực hiện hóa các cái lĩnh vực hợp tác đó, nhất là các lĩnh vực đóng vai trò nền tảng cốt lõi như hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, tăng trưởng kinh tế bao trùm dựa trên đổi mới sáng tạo và đột phá mới trong quan hệ như hợp tác về khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực số. Thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực sẽ còn nhiều biến động phức tạp, khó lường, cơ hội và thách thức tiếp tục đan xen. Điều đáng mừng là hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn, là nguyện vọng chung của các dân tộc. Nội hàm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững là phù hợp với cái xu thế đó. Thưa các giáo sư và các bạn sinh viên thân mến, nhìn lại chặng đường mà dân tộc Việt Nam đã đi qua hơn bao giờ hết, chúng tôi vững tâm, vững tin và vững bước tiến về phía trước. Trong kỷ nguyên mới, kỷ nguyên vươn mình của dân tộc Việt Nam, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, chúng tôi sẽ làm hết sức mình để hiện thực hóa khát vọng đó của dân tộc. Trong hành trình hướng tới tương lai, Việt Nam sẽ tiếp tục kề vai sát cánh với bạn bè, đối tác quốc tế, cùng nhau chia sẻ tầm nhìn, phối hợp hành động vì những mục tiêu tốt đẹp nhất cho toàn nhân loại. Nhìn vào gương mặt các bạn trẻ ở đây hôm nay, tôi rất lạc quan và hy vọng. Chắc các bạn đã biết, Tổng thống Hoa Kỳ Franklin Roosevelt, một cựu học sinh của Đại học Columbia đã từng nói, không phải lúc nào chúng ta cũng có thể xây dựng được tương lai cho thế hệ trẻ, nhưng chúng ta luôn có thể xây dựng được thế hệ trẻ cho tương lai. Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, cũng luôn luôn nhấn mạnh tầm nhìn vừa lợi ích trăm năm của chồng người. Tôi mong bạn bè, đối tác, các giới của Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ, viết tiếp những câu chuyện thành công, truyền cảm hứng cho thế hệ tương lai thành công của chúng ta, không chỉ phục vụ tốt cho lợi ích của người dân hai nước mà còn đóng góp ngày càng thiết thực và hiệu quả cho hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, tiến bộ xã hội và sự phát triển phồn vinh của các dân tộc trong khu vực và trên thế giới. Xin trân trọng cảm ơn tất cả các quý vị. Thank you so much, General Secretary and President Tô Lâm, for the great remarks. And you've actually answered a lot of the questions I had prepared for today. So I'm going to go right to one that is very personal to me, and it's also one that hits on what I do professionally. I am a historian of the Vietnam War, and even though so many of my students are here, I'm just going to share this with you. I was born at the tail end of that war, so my students now know exactly how old I am, almost 50. And so my question to you is, for me, very poignant that I am sitting here on the stage with you. And that is, of course, we're entering close to the anniversary of April 30th, 2025, which marks the 50th anniversary of the end of the Vietnamese War. Now, writing about that anniversary in 2004, a few years before his death, Mr. Va Van Kiet wrote that April 30th is a day on which, quote, 1 million people are happy and 1 million are sad, unquote. Many in Vietnam and in the Vietnamese community overseas applauded Mr. Kiet for his statement. One reason why his comment was so striking is that it would appear that the Vietnamese government has been much more willing to acknowledge the loss and sufferings of Americans who were killed in the war, as evidenced by the many decades of cooperation between the US and Vietnamese militaries to account for missing soldiers on both sides, than it has been to acknowledge the loss experienced by those in the former Republic of South Vietnam. In the spirit of reconciliation between Vietnamese, how would you go about promoting reconciliation between Vietnamese under your leadership?
And while the General Secretary is thinking about my question and preparing to answer, I also want the students, particularly in the audience, to think about questions that they have. And when this portion of the conversation concludes, then I will welcome you to ask questions. But I'll turn it over to President To Lam. Tôi xin rất là cảm ơn cái câu hỏi của bà. Trong cái bài phát biểu của tôi cũng vừa trình bày thì tôi cũng đã nói về quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ có được những bước tiến lịch sử như hôm nay là cái tinh thần hàn gắn và tôn trọng lẫn nhau hướng về phía trước. Thì cái chuyến đi này của tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cũng khẳng định xuyên suốt cái tầm nhìn đó. Và chúng tôi tin rằng các cái đối tác Hoa Kỳ cũng chia sẻ cái tầm nhìn tương tự về quan hệ hai nước. Thì cái chiến tranh ở Việt Nam thì cũng đã kết thúc, hiện nay đã là gần 50 năm rồi. Tất cả những cái chuyện đó của quá khứ thì như chúng tôi cũng đã nói là chúng tôi không quên quá khứ. Nhưng mà chúng tôi cũng từ những cái quá khứ đó có những cái bài học cho mình và những cái tầm nhìn để có hướng tới cái tương lai. Mà cái tương lai đó là cho cái hòa bình, cái ổn định của đất nước, của nhân dân chúng tôi, cũng như là cho đất nước, cho nhân dân Hoa Kỳ, và nói một cái phạm vi rộng lớn nữa là cho cái phạm vi toàn thế giới. Thì những cái xu hướng, những cái xu thế đó thì không những ở Việt Nam mà tôi nghĩ là ở Hoa Kỳ, mọi người dân Hoa Kỳ cũng đều có cái suy nghĩ như vậy. Và không những Việt Nam Hoa Kỳ mà cái xu hướng ý hiện nay đã là cái xu thế chung của thời đại, của toàn cầu, của toàn thế giới. Bringing back to diplomacy, because this is, I'm a diplomatic historian, and thinking about the 20th century Cold War as we move into what seems to be a 21st century Cold War, depending on if that's what you believe is happening, at least in terms of growing tensions between the United States and China. Secretary of State U.S. Deputy Secretary of State Kurt Campbell stated recently that the challenges posed to the United States by China exceed those of the Cold War. As Vietnam has been managing its relationship with China for thousands of years, what is your advice to U.S. leaders, many of whom are sitting here today? What advice would you give them in terms of dealing with the People's Republic of China? Thì rất là cảm ơn câu hỏi. Thì Việt Nam thì cũng đã xác định rõ đấy là Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu. Và tôi thì cũng rất tin rằng là tương lai quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ rất là sán lạn. 30 năm tới với tư cách là một sử gia thì có lẽ là chị cũng sẽ chứng kiến những cái bước tiến còn ngoạn mục hơn nữa so với 30 năm vừa rồi. Chúng tôi thì cũng rất lạc quan và cũng rất tin tưởng vào cái điều này. Vì chúng ta hoàn toàn là có những cái căn cứ, có những cơ sở và để xác định như vậy. Và tôi cũng nghĩ rằng các cái nhà lãnh đạo Hoa Kỳ thì có thừa thông thái để biết những cái điều gì tốt nhất để đảm bảo cho cái lợi ích của Hoa Kỳ và những cái đóng góp tích cực xây dựng vào cái hòa bình, hợp tác và phát triển trên thế giới. Kinh nghiệm của dân tộc tôi thì cho thấy một điều, nếu chúng ta có thiện chí và tăng cường cái hiểu biết lẫn nhau, thế rồi tôn trọng các cái lý chính đáng, hợp pháp của nhau, lắng nghe nhau, đấy, thì sẽ thúc đẩy cái văn hóa đối thoại, sẽ không có vấn đề gì mà không thể giải quyết được. Đấy, chúng ta thấu hiểu lợi ích của nhau, chia sẻ những cái lợi ích đó thì có thể đến lại được gần nhau hơn và hiểu biết nhau hơn. Và mọi cái những vấn đề khó khăn đều có thể được giải quyết. Và Việt Nam thì có quan hệ tốt với cả Trung Quốc và với cả Hoa Kỳ. Đấy. Thì
cũng như nhiều các quốc gia khác trên thế giới. Tôi thì cũng đã có cái trao đổi với các bạn trong cái bài phát biểu chung, thì ở Việt Nam có cái câu ngạn ngữ là giàu vì bạn. Đấy, chúng tôi muốn phát triển được, muốn ổn định được là vì có bạn bè, có quốc tế. Việt Nam và các nước trong khu vực đều muốn cả Hoa Kỳ và Trung Quốc đều minh bạch và có trách nhiệm trong cái quan hệ với nhau, cũng như là trách nhiệm đối với tương lai chung của cả thế giới. Thì cái điều này thì cũng là cái mong muốn không phải chỉ của Việt Nam, mà kể cả nhân dân Trung Quốc, nhân dân Hoa Kỳ và nhân dân trên thế giới. Việc Việt Nam vừa qua đón Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đều là cuối năm 2023 vừa qua đến thăm cấp nhà nước, thì cũng đã khẳng định cái đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa theo cái nguyên tắc là dĩ bất biến, ứng vạn biến theo cái tư tưởng ngoại giao của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thành công của hai cái chuyến thăm quan trọng đó cũng cho thấy là các nước đều có thể quan hệ tốt với cả Hoa Kỳ, cả Trung Quốc như Việt Nam của chúng tôi. Thank you, Tổng Bí thư Chủ tịch nước, for those answers. I think you are a very good student of history. If you were taking my class, you would definitely get an A+ for your historical knowledge. So now we're going to move to the next stage of the event, which is always my favorite, and that is to open the questions to the audience. And in particular, I really want my students to step up here. This is class, you're being graded. Let's show the General Secretary and President of Vietnam how good we are. So please, I welcome the students. Think about what your question is, and I remind you that the questions are all being recorded, they're on the record, and they are live streamed. Okay. So I think the first question is right there. Okay. Oh, thank you. Thưa Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, cháu tên là Phạm Thiệu Bảo, học sinh năm 3, trường Đại học Columbia. Cháu xin hỏi bác câu hỏi như sau ạ. Trong cuộc họp gần đây với Quân ủy Trung ương, Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của việc nắm vững quan điểm, mục tiêu và đường lối của quốc phòng. Xin Tổng Bí thư cho biết những giá trị và nguyên tắc chính yếu nào đang định hướng cho chiến lược quốc phòng của Việt Nam hiện nay, và các định hướng này được triển khai như thế nào đến tất cả các cấp độ của quân đội và xã hội. Cháu xin cảm ơn ạ. And next question, we're going to take about 2 or 3, and then I will turn the floor back to President Tô Lâm. Hello, Mr. General Secretary President. My name is Andrew Kay. I'm a third-year Columbia student here studying economics, and I'm from Japan. So I wanted to ask you, what industries or sectors does Vietnam see as priority areas for Japanese investment, and how are you working with Japanese firms to strengthen these sectors? Thank you. And the third question? Cháu xin kính chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Đại tướng Tô Lâm. Lời đầu tiên cháu xin phép được bày tỏ sự tự hào của sinh viên nói riêng và toàn thể Đại học Columbia nói chung khi được đón tiếp Tổng Bí thư tới tham dự diễn đàn ngày hôm nay. Cháu xin gửi tới bác lời chào và lời chúc sức khỏe trân trọng nhất. Cháu xin tự giới thiệu, cháu tên là Lê Kiều Anh, sinh ra và lớn lên tại Hà Nội và đang theo học chương trình thạc sĩ giáo dục tại Columbia. Và sau đây là câu hỏi của cháu. Many young Vietnamese professionals and students studying or working abroad, particularly in the U.S., have a strong desire to contribute to Vietnam's growth. What policies or initiatives is the government considering to encourage these talented individuals to return to Vietnam and contribute to the country's long-term growth, while also encouraging unity among them to maintain their cultural ties and collaborate effectively with both their host country and their homeland? Thank you. Thank you. Tôi xin rất cảm ơn 3 câu hỏi của các bạn sinh viên. Câu hỏi thứ nhất thì xoay quanh những cái chính sách về quân sự của Việt Nam. Thì tôi xin trả lời thế này. Đấy, cái truyền thống quân sự truyền thống
của Việt Nam từ trước đến nay là sức mạnh của quân sự cũng là sức mạnh của quốc gia, và quân sự là để bảo vệ vững chắc cái độc lập, cái chủ quyền, cái toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia mình. Thế và chính sách quân sự quốc phòng của Việt Nam từ trước đến nay vẫn tôn trọng cái truyền thống của dân tộc Việt Nam, đấy là tập trung vào giữ nước, bảo vệ đất nước, bảo vệ tổ quốc mình và phòng thủ. Thì chính sách quân sự đó không phải là đi gây cái mối nguy hại, đi xâm lược hoặc là can thiệp vào những các cái nước khác, những khu vực khác, và không sử dụng cái sức mạnh về quân sự, sức mạnh về quốc phòng để đe dọa bất cứ một cái quốc gia nào, cũng không gây hấn. Vì Việt Nam chúng tôi thì từ trước đến nay thì đều là thực hiện những cái chính sách đó, những cái chính sách về quốc phòng, về quân sự đó. Chính quân phòng chủ yếu là về phòng thủ, về bảo vệ đất nước. Thế và đối với Việt Nam thì hiện nay là ở trong một cái khu vực, khu vực châu Á Thái Bình Dương, khu vực Đông Nam Á, thì cái duy trì cái hòa bình, cái ổn định là vấn đề cơ bản. Nhưng mà khu vực Việt Nam hiện nay thì cũng nằm trong cái khu vực nó cũng chứa đầy những cái bất ổn, những cái xu hướng chung, những cái cạnh tranh, những cái xung đột có thể xảy ra bất kể lúc nào. Thì cái trách nhiệm của chúng tôi phải duy trì cái hòa bình ổn định để phát triển, cũng như là cái đóng góp rất tích cực cho cái hòa bình ổn định của khu vực và trên thế giới. Thì cái chính sách quốc phòng của chúng tôi cũng là nhằm để phục vụ cho cái mục tiêu, cái quan trọng đó. Thì tôi xin trao đổi với các bạn sinh viên cái quan tâm này. Thế và cái câu hỏi thứ hai thì các bạn cũng có hỏi về cái chính sách về phát triển, nhất là về công nghiệp, về công nghệ số của Việt Nam như thế nào. Thì chúng tôi thì cũng như đã có trao đổi trước, chúng tôi định hướng cái thời gian tới là cái sự vươn mình, cái sự phát triển của Việt Nam đấy là sẽ có cái bước nhảy vọt. Chúng tôi coi như đây là cái kỷ nguyên phát triển mới của dân tộc Việt Nam. Chúng tôi thì đã có những phát triển rồi, nhưng mà đúng là nó cũng chưa đáp ứng được với những các yêu cầu. Cái thế đứng trước đây là mình chưa vươn vai để đứng dậy như thánh gióng, đấy, như cái truyền thuyết, như cái truyền thống của Việt Nam chúng ta. Thế và bây giờ trong cái thời kỳ tới là chúng ta phải đứng thẳng dậy, vươn mình dậy để có những cái bước phát triển, có những cái tiến bộ mới. Thì trong cái tiến bộ của đất nước chung về mọi mặt, về chính trị, về đối ngoại, về quốc phòng, về an ninh, thì kinh tế xã hội là một cái bước vươn mình, cũng là một cái trọng tâm. Và trong kinh tế thì muốn phát triển được thì chúng tôi tập trung vào cái chuyển đổi cái cơ cấu kinh tế làm sao cho nó phù hợp cho phát triển. Cái trọng tâm là sẽ thúc đẩy cái chuyển đổi số, đấy, ứng dụng những cái thành tựu khoa học công nghệ mới nhất đấy, của thế giới, của văn minh, của nhân loại để áp dụng vào trong cái kinh tế, trong cái quản lý xã hội, trong cái sản xuất, trong cái kinh doanh để đạt được cái hiệu quả, cái hiệu suất cao nhất, để mang lại cái lợi ích cao nhất, mang lại cái năng suất lao động cao nhất, để thu được những cái thành quả cao nhất, để mang lại cho cái sự phát triển của đất nước cũng như là cái phục vụ đời sống của nhân dân. Thì đây là cái định hướng của chúng tôi, và cũng mang lại cho chúng tôi cũng như trên thế giới cái cơ hội phát triển mới này, không những của Việt Nam mà của nhiều nước, của toàn thế giới ở trong những cái vấn đề này. Thì cái chuyển đổi về cái phương thức sản xuất, cái công nghệ là vấn đề rất quan trọng. Chúng tôi cũng đã xác định được là 3 cái đột phá để có thể phát triển được những cái định hướng này trong cái thời gian tới. Cái thứ nhất là có cái đột phá về xây dựng thể chế, như lúc nãy chúng tôi cũng đã trao đổi. Cái thứ hai là cái đột phá về khoa học công nghệ, và cái thứ ba là cái đột phá là về xây dựng cái nguồn nhân lực, trong đó cái nguồn nhân lực có trí thức, có công nghệ cao, đấy, là rất quan trọng về cái vấn đề này để phát triển Việt Nam trong cái thời kỳ mới, cái giai đoạn mới. Tôi xin trả lời câu hỏi thứ ba của sinh viên. Thì tôi biết là cái tâm trạng của đa số sinh viên Việt Nam
mà hiện nay đang đi theo học ở nước ngoài, nhất là Hoa Kỳ, thì bạn nào cũng có những cái tâm trạng là sẽ tiếp cận được với cái nền văn minh, đấy, cái nền khoa học kỹ thuật tiên tiến, từ đó để mong muốn được trở về nước để xây dựng đất nước mình phát triển, đấy, cái cơ đồ cho đất nước mình rất phát triển. Cái mong mỏi đó là rất hợp lý và rất đồng tình. Các cái chính sách của nhà nước của Việt Nam thì cũng rất tạo điều kiện, rất ủng hộ để các bạn hoàn thành được cái mục tiêu này. Nhưng mà không phải là chỉ là về Việt Nam. Nếu mà các bạn có những cái điều kiện tiếp tục học tập, tốt nghiệp đại học rồi, đấy, lại tiếp tục học cao hơn nữa, đấy, để mà càng tiếp cận được vào với những cái tiến bộ mới, những cái nền văn minh mới càng sâu, càng chuyên sâu càng tốt. Thế mà có điều kiện để làm đóng góp cho cái đất nước, cho thậm chí kể cả các bạn đang học ở Hoa Kỳ, đóng góp cho Hoa Kỳ những cái công ăn việc làm, chúng tôi cũng rất khuyến khích, cũng rất ủng hộ. Vì mình đây không phải là cái suy nghĩ mình làm cho đất nước mình, cho dân tộc mình, mà cái quan niệm của mình là nó ở cái tầm quốc tế, tầm nhân loại, cái văn minh chung trong nhân loại, thì những cái đóng góp đó chúng tôi cũng rất là khuyến khích. Đấy, để mà làm sao chúng ta tiếp tục có cái tiếng nói chung, có cái thống nhất để mà đạt được cái mục tiêu cao nhất của đất nước, nhưng mà trong đó cũng có cái trách nhiệm với những cái vấn đề chung của quốc tế, của thế giới, của các cái nước khác, và đặc biệt là với những các cái nước mà đang còn khó khăn, đang còn chậm phát triển, chúng tôi cũng rất khuyến khích các bạn có những cái đóng góp, có cái sức mình đó. Thế còn thì những cái chính sách gì để mà khuyến khích, tạo điều kiện thì có lẽ là rất nhiều. Chưa có khi nào chúng ta có được một đội ngũ sinh viên mà đi học ở nước ngoài, đặc biệt là ở Hoa Kỳ lớn như bây giờ. Cũng chưa bao giờ chúng ta được có nhiều cái nhân tài, nhiều cái đội ngũ trong số các cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài như bây giờ. Chúng tôi thấy là cái điều đó cũng rất là phấn khởi và cũng rất là mong muốn, cảm ơn và rất là mong muốn để các bạn tiếp tục cái nỗ lực, cái phấn đấu, cái vươn mình cao hơn nữa để có những cái cơ hội được đóng góp cho đất nước, cho thế giới. Xin rất là cảm ơn cái câu hỏi của các bạn. Okay. Hello, my name's Ander Pico. I'm from the School of International Public Affairs. I'm from Australia. It's great to see Ambassador Napa back here on campus. On the topic of US-China relationships, obviously as it continues to face geopolitical turbulence and Vietnam remains steadfast in bamboo diplomacy, how can Vietnam best position itself for the immense opportunities in terms of offshoring that is currently ongoing, and no doubt we'll see enormous economic prosperity for Vietnam if the government reacts accordingly? Thank you. Your Excellency, thank you so much for your inspiring remark. I'm Hans Bai, third-year undergraduate student here at Columbia from China. So I've noticed from your remarks, you mentioned multiple times forward-looking and turn impossible to possible. So just curious, how would you apply that principle to solve the ongoing dispute in the South China Sea? Thank you. Thưa bác, cháu là Đỗ Phú Minh, sinh viên năm nhất đến từ Việt Nam, Đại học Columbia. Cháu xin phép hỏi bác Tổng Bí thư, Chủ tịch nước một câu hỏi như sau. Hoa Kỳ là một quốc gia có nền kinh tế và công nghệ hàng đầu thế giới. Vậy, nhà nước Việt Nam đã và đang có những chính sách hợp tác trên các phương diện nào để hai bên có thể phát huy lợi thế của hai nước, góp phần đưa Việt Nam vươn mình trở thành một quốc gia thịnh vượng ạ? Rất cảm ơn bác. Hi, Mr. President. My name is Ming Yu, and I also from China. So my question is that, as the leader of Vietnam, how would you balance the relations between China and the United States during the era of great power competition? Thank you. Thank you. Okay. I'm going to let the General Secretary President respond to these 4 questions. Rồi, tôi xin rất là cảm ơn các cái câu hỏi của các bạn.
những cái suy nghĩ này nó cũng là những cái suy nghĩ chung của rất nhiều sinh viên và cũng sự quan tâm chung của cái dư luận của khu vực Đông Nam Á chúng tôi cũng như là của thế giới. Ở đây thì cái câu hỏi của bạn sinh viên đến từ nước Úc và của Trung Quốc thì cũng có những cái nội dung nó cũng gần với nhau. Tôi xin được phép trả lời những cái chung nhất về hai cái câu hỏi này, tức là những cái chính sách gì ở ngoài khơi của Việt Nam, thế và cái làm sao để mà có thể giải quyết được những cái tranh chấp ở Biển Đông, thì nó cũng có những cái nội dung mà nó cũng gần với nhau. Tôi xin tóm tắt trả lời ngắn gọn thế này, tức là Biển Đông thì là một cái khu vực mà gọi là hàng hải quốc tế, đây nó là vấn đề quốc tế, thế mà nó cũng được quan tâm của rất nhiều nước trên thế giới này và là những cái vấn đề chung. Đấy, đường hàng hải quốc tế, đường quan hệ quốc tế và thực thi những cái luật pháp quốc tế ở trên biển thì đều là những cái vấn đề quan tâm chung như vậy. Thế thì ở Việt Nam chúng tôi cũng là một cái quốc gia, một thành viên có tích cực, có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc và cũng tham gia nhiều cái công ước, những cái hiệp định của thế giới về những cái vấn đề chung của thế giới. Thế và trong thời gian vừa qua thì Việt Nam chúng tôi cũng được đánh giá là đã hoàn thành cơ bản những cái trách nhiệm, những cái nghĩa vụ của mình đối với những cái vấn đề quốc tế, trong đó có vấn đề Biển Đông. Chúng tôi duy trì cái chính sách hòa bình, ổn định ở Biển Đông. Đấy, cùng với các cái nước có trách nhiệm, có quyền lợi ở Biển Đông. Đấy, trong đó có các nước ASEAN, có Trung Quốc, có các cái nước khác nữa, thì chúng tôi cũng đã duy trì được cái hòa bình, cái ổn định. Thế nhưng mà như tôi có trao đổi với các bạn đầu thì ở Biển Đông cũng luôn luôn chứa đựng những cái yếu tố mà bất ổn do cái thế giới, do cái tranh chấp, do cái lợi ích của nhiều nước có liên quan đến ở đây. Thành ra cái duy trì cái hòa bình ổn định là cái mục tiêu rất cao ở cái khu vực này. Thế và hiện nay thì đúng là ở Biển Đông thì nó cũng xuất hiện những cái tranh chấp, những cái vấn đề giữa các nước có cái quyền lợi, có cái vị trí khác nhau. Thì cái con đường mà thuận lợi nhất là đàm phán, là trao đổi, là hợp tác, là chia sẻ. Thì như chúng tôi đã nói rồi, các nước có lợi ích, có trực tiếp liên quan đến cái việc đó, nhất là về lãnh thổ, về cái phân biển, thì làm sao để phân được cái ranh giới, phân được những cái lợi ích, những cái quyền lợi của mình ở đó, để chúng ta cùng chia sẻ với nhau. Những cái việc đó là những cái giải pháp rất quan trọng. Đấy, làm sao các nước mà có trách nhiệm đó đều phải suy nghĩ đến cái trách nhiệm để mà gìn giữ hòa bình, để duy trì cái ổn định. Đấy, không có con đường nào thuận lợi tốt hơn nữa là cái con đường phải duy trì hòa bình và thực thi những cái luật pháp quốc tế, phải được tôn trọng, phải được thực thi, phải được có hiệu quả để mà giải quyết những cái tranh chấp ở những cái Biển Đông. Đấy, còn thì chúng tôi cũng lên án những cái hành động mà nó không hợp pháp, lên án những cái hành vi mà can thiệp bằng quân sự, đấy, bằng đe dọa, bằng can thiệp vào những cái hoạt động bình thường ở trên biển. Thế còn thì một câu hỏi của một bạn sinh viên nữa, quan hệ về cái như thế nào để có thể phát huy được cái phát triển về cái công nghệ trong cái kinh tế để mà phát huy được cái lợi thế của Việt Nam hiện nay. Thì đúng là cái này cũng là các cái quan tâm của các bạn sinh viên ở Việt Nam. Chúng tôi rất mừng về cái điều này. Đấy, cũng đã thấm được những cái đòi hỏi, những yêu cầu của đất nước. Thế và cái câu hỏi này cũng là những cái trăn trở của các bạn. Đấy, bây giờ về đối với đất nước làm sao thực hiện được đối với cái mục tiêu mà công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước để mà phát triển, để mang lại những cái lợi ích kinh tế rất lớn. Thì cái chủ trương chính trong cái thời gian tới của đất nước của chúng tôi, như tôi cũng đã trao đổi, là tiếp tục phải có cái cải cách, đấy, về các cái mặt
để làm sao cơ cấu lại cái nền kinh tế đó, có những cái chủ trương, có những cái chính sách để mang lại cái hiệu quả, cái đường đi ngắn nhất. Các bạn đã học tập ở Hoa Kỳ, ở nước ngoài, ở những cái nước phát triển, họ đã qua những cái chặng đường từ cách mạng công nghiệp cho đến nay cũng khoảng độ 200 năm rồi, thế giới bước đi những con đường đó. Bây giờ các bạn tiếp cận được với cái khoa học, những cái công nghệ mới mà biến đổi rất nhanh, áp dụng rất nhanh, mang lại cái hiệu suất rất cao, thì cố gắng tích lũy được những cái kinh nghiệm đó của thế giới, của quốc tế. Rõ ràng là từ khi cái cách mạng công nghệ về số, hay người ta thường hay gọi là cách mạng công nghiệp lần thứ tư, nó làm cho thế giới biến đổi rất nhanh và mang lại cái hiệu quả rất cao để phục vụ cái việc này. Thì đất nước, chính phủ Việt Nam cũng đã nhận thấy những cái điểm này và tiếp tục thúc đẩy những việc đó, những cái mong mỏi đó, những cái nguyện vọng đó của các bạn, tôi nghĩ là rất chính đáng và cũng sẽ được đáp ứng. Cái câu hỏi thứ tư của bạn sinh viên thì cũng muốn hỏi là làm thế nào để muốn có cái cân bằng cái quan hệ giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ trong cái quan hệ với Việt Nam. Thì cái câu hỏi này nó trùng với câu hỏi của giáo sư Liên Hằng. Lúc nãy tôi thì cũng đã có cái trao đổi, còn có vấn đề gì thêm nữa thì các bạn trao đổi thêm. Xin rất là cảm ơn các bạn. I want to apologize to our students because we are now at the very end and I cannot take any more questions. So I'm very sorry, but maybe what we could do is send me your questions and I will pass them on to General Secretary President To Lam in the future. So one of the things, just to wrap up, as a historian, again, I really appreciate the historic nature of your visit. You are the first communist leader to come to Columbia University, and for me, this is an amazing event to be able to have seen live firsthand. And I'll say, my students, any of you who want to get your doctorate in history, here is a thesis right here. What happened today was truly historic, and I want you to all join me in thanking General Secretary and President To Lam for coming here today with us and doing the World Leaders Forum. So on behalf of Columbia University, thank you so much. Tổng Bí thư